Con ổ khoai à? Rau ớt đủ không? Em 1 kg với lụi. Không biết rồi. Không rồi. Là 2 ổ. Rồi 20. Dạ rồi, đủ rồi. Anh cho em một ổ không ngò ạ. Đây nè. Cho em một ổ anh ơi. Bánh mì không ơi. Em cảm ơn nha. Bánh mì. Mấy rồi còn mấy. Dạ, một phần bò kho với một phần bánh mì cho cô này luôn. Bánh cho em được biết trước là bánh khổ đó. Em chỉ bán hết luôn 2 bữa thôi là tụi em thử ra. Thái xanh, trà sữa, thái đỏ. Chị Quy ơi, một ổ đầy đủ nha chị Quy ơi. Sẽ được thưởng thức một loại bánh mì cay thịt nóng hậu tương băm này lò ạ. Một ổ là đầy đủ luôn. Một ổ đầy đủ thôi cho nó cái còn. Chỉ với 25.000 sẽ được thưởng thức. Bánh mì bò kho chỉ 35.000 duy nhất 15 phần hôm nay ạ. Dạ 35.000. Anh em thấy. Cái này 35 đúng không? Không tính sông khói với là phô mai ngon. Mua đậu mấy ngàn đi chị. Có 70 rồi. Anh ơi em có 20 không? Anh có 20.000 không? Bánh mì bò kho chỉ 35.000 duy nhất 15 phần. Không có thuốc ơi, lửa chết con. Biểu da đứa Hồng Kông mà. Cô mua 30.000 cô tặng cho cô và snack nữa, tính ra là rất là lời luôn đó cô. Bị đó chỉ giá 10.000 nữa cô ơi. Đồng giá 10.000 thôi, chùa bánh mì hoa cũ 15.000 ra à. Còn lại đều 10.000 hết à. dạ bánh mì đồng Bị gà nướng Hồng Kông. 1.000 đồng, các cụ tham gia bốc túi mù đến tay ạ. Wow, 4 chân sắt Azerbaijan chúng mình một bé capybara mang về nhà tham gia ngay đường. Bánh mì bò kho 35.000 một phần duy nhất 14 phần ạ. Cái lời em đã mua rồi. Chồng ăn và chất béo. Thôi, bánh mì đã làm bánh rồi. Công ty trách nhiệm hữu hạn Calofix dẫn đầu trong ngành công nghiệp sản xuất và chế biến đồ thực vật. Là công ty đi Dẫu á, dẫu để Linh và Kim Sạch. Giờ đây, Linh sẽ cho ra đời dòng sản phẩm mới. Sinh trong đầy cảm nước nguyên chất, được chiết xuất từ đất màng táo đầy dinh dưỡng của đạo đức. Tôi sẽ chất máy bỏ nổi tiếng với Pepsi. hãy cho cô tuổi nha anh ơi. Chất lượng ổn định vượt trội. Hoạt động sản xuất bột mì tại Việt Nam, VSM chính là kết quả của sự hợp tác giữa Vilma với tập đoàn FSM Berhad, nhà sản xuất bột mì.
Nước số em bán tôi thực hiện em bán bao vào lô một cái tôi nông lên họ dựa về trên phim năm một thời trăm tăng tư vào lô một cái tôi nông lên CLV มาตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมา MCC sản xuất đa dạng các loại mì ống, mì sợi và các loại bột thực phẩm như bột chiên và bột bánh. Không chỉ thành công tại thị trường nội. เป็นผู้ช่วยในการนำเสนอสินค้าซึ่งมีสำเร็จรูปการมิสร้างแก่งน้ำสวยการมิสร้างและตัวเงินการมิสร้างจะมีร่วมกับน้ำมันปรุงแต่งและแจกแถมเพื่อไทยเอาจึงสามารถ Còn với lại chị quét cái mã hoa Các loại thức ăn chăn nuôi như thuốc đậu tương, thuốc đậu nhỏ, thuốc đậu dừa, cá mì, quả đậu nành lên men, protein đậu tương, quả đậu nặng. Cung cấp các sản phẩm hóa dầu lớn nhất trong khu vực. Sản phẩm hóa dầu là một phân khúc cốt lõi của Hima CLV với việc cung cấp nguồn nguyên liệu cho các ngành như dược phẩm, chăm sóc cá nhân, chăm sóc gia đình, cao su và nhiều. Nè, anh xin bao dương với thành phần trứng gà tươi ngon, sánh quyệt. Tươi ngon từ trứng sánh quyệt Asamayo. Này cứ thêm Asamayo thêm. Chúng ta sẽ có những hoạt động như sau. Đầu tiên, chụp hình check-in đăng lên trang Facebook hoặc Instagram cá nhân. Người tới gian hàng bên em sẽ tặng lại anh chị một chai tương ớt chiên su nha anh chị. Dạ, nhận lại được một chai tương ớt chiên su được không ạ? Dạ, anh chị nào mình chưa đổi được tương ớt thì anh chị ngay lúc này mang giúp em 10 ớt tươi tới đây đổi. Biến các món ăn để dành tặng cho các anh chị. Ở đây mình sẽ có bánh mì dùng chung với lại thịt nướng. Thịt nướng này chúng ta sẽ được ướp với sốt nhà hàng thịt nướng của chiên sốt, một mùi thơm của thịt của sốt nè, và có một chút cay nhẹ nhẹ của tương ớt. Và món thứ hai đó là bánh mì chả. Dạ anh chị ơi, mình có nghe một mùi thơm nhiều không ạ? Những cái mùi thơm thì coi thấy nó bột gì? Dạ đây 5 cục, 5 ổ, có gì hay là 50.000, mới lấy đông lạnh ra luôn. 3 phút bỏ vô ngăn, bỏ vô cái lò chiên không dầu hoặc là 3 phút là chiên. Dạ, cái này nếu mà cô để trong ngăn đông là để được luôn 12 tháng. Đây đâu có thể. Cho cô hai đi. Dạ 2 gói. 50 hả? Dạ 50. Hỏi Duyên ơi. Dạ, hiện tại thì mình vẫn đang trong quá trình chế biến món ăn chút xíu. Dạ cái này 60. Cái này 70, cái này là 80. Cái này là công nghệ nano. Việt Nam mình mới có cái công nghệ mới này thôi, chưa có công ty nào có hết. Hàng này đang xuất đi nước Mỹ, Canada với Úc. Cái này mình về mình khi nào mình ăn cái mình nướng lên có 10 phút là mình ăn được. Mà hàng này là không có bột nổi nè, không có hóa chất nè. Bột nổi hiện nay đang là chất gây ung thư cho cơ thể mình, nên là giờ người ta quay lại organic để người ta ăn. Thị trường thị trường Mỹ mà nó chấp nhận được bánh mì của mình là một cái vấn đề là đã khó rồi. Bánh mì như đây thôi, nhưng mà bỏ bột nổi cái đảo ra 3 ổ to. Dạ. Cái này là mình nấu xô mình đổ vô là ra nước vị phở bò luôn, phở gà luôn. Dạ. Một bình này nấu phải được 2 lít nước. Loại này là 25.000. Dạ hiệu của Bianco, Bulgari Ấn Độ hồi xưa giờ cô. Sản phẩm mới của tụi con. Sản phẩm của tụi con cái trong siêu thị bánh hoa xanh hết rồi là. Dạ. Dạ có hết, Imax, Ion có hết luôn. Dạ.
Chỉ có là buồn con thôi nha, nhanh chân lên xong. Dạ rồi, các bạn sẽ ơi hả quen. Chúng ta sẽ làm một phần đi ra đúng không? Mình sẽ làm một phần qua rồi cái này là không, cái này phần 2 đó. 2 này là truyền thống với phần caramel. Nó béo lắm nha. Dạ, chị lại bao nhiêu béo. Để cho ăn. Dông cái thì vô nào để dông tay. Một chanh dây. Dạ em cảm ơn. Dạ cảm ơn ạ. Chị của chị là gì ạ? Đưa tâm kem thêm mẻ hành đó nha chị. Bây giờ mình xếp hàng đợi lấy món á. Em không biết thì bây giờ mấy anh chị này không cần xếp hàng chứ không có chờ mình đi lát qua lại không được á. Của mình là không. Dạ trai không? Dạ trai từ từ. Dạ từ từ để bé này, cái này là phần nguyên không tự được bé. Nó chạy ở bộ tự mình đứng xếp hàng đợi món nha. Đứng xếp hàng bên đây để đợi món. Quan trọng là cái này nó không có bị sâu kia đi. Nó không có bị sâu. Dạ con chi mời cho bảy chi co Brayran đến từ IC Cook Việt Nam nha. Có canh chua luôn nha các bạn ơi, món canh chua được nấu với viên canh cali vị canh chua tôm nha. Sản phẩm là
Dạ không có con, cái này chỉ toàn là táo đỏ kỹ. Cái đỏ là cái gì? Dạ cái đỏ là atiso á. Nóng không? Dạ hơi chua chua nhẹ, mình dùng thử đi cô. Dạ đúng rồi. Dạ đây là cà phê sữa dừa mai rồi chị bị màu đó. Dạ. Anh coi nha. Có đá không? Có. Có cái gì à? Anh Huy không biết. Ủa? Anh Huy đâu có biết. Gì vậy? Anh Mẹ đâu không biết. À bên con có cái hàng không kêu cô mày cắt cơm với lại nấu cơm. Thôi đây là cái này là cái đó giờ đồng giá. Dạ nó đồng giá 25.000 nó chỉ có lựa bánh à. Giá trà chuối đồng giá 25.000. Này nó không có được đẹp á. Cái đó xin chào bánh đồng giá 25 cho người đại diện. Cha đâu chạy. Con mấy mình nghĩ cái đi dọc đi à. Bỏ vô cái bao cho chị nha. Về nó ăn cái hàng ở đây. Pate chả lụa, pate xíu mại chứ không có heo quay. Chả lụa em còn mấy cây à? Chả lụa em còn 5 cây nữa hết luôn à. Ở nhà 280, ở đây 200 mà. Lụa chị không? Có tiền lụa chị không? Có pate. Có một xíu mại. Ủa lấy mấy cây? Trong hổ của họ đây chị ơi. Ở đâu hết chị? Rồi nha bữa hổ à. 25.000 rồi. Mại vào bán thôi. Dạ em không có bán riêng chị ơi. Em không có bán riêng mà. Thấy không? Một hổ. Dạ có 100.000 một cây à. Nói chị cây chị. Đưa ký đi. Có mấy cây nữa hết. Mấy ổ cô? Một ổ. Né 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 luôn né luôn. Ổ nhiêu vậy em? 25.000 một hộp. Thấy được rồi đây rồi. Hết rồi. Rồi cảm ơn nha. Bắt đầu 5 là 5 đi. Là 5. Mẹ lấy đi.